Nếu không có Đài Loan, Mỹ có thể đánh mất cả khu vực chiến lược Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương. Bà Kelly Craft, cựu đại sứ Mỹ tại Liên Hợp Quốc đã khẳng định chắc chắn như vậy tại diễn đàn đối thoại an ninh Ketagalan năm 2021 diễn ra trực tuyến từ hôm 31 tháng 8. Gần đây, đồng minh Nhật của Hoa Kỳ cũng đã hiệp đồng với Mỹ để bảo vệ an ninh ở eo biển Đài Loan trước những màn uy hiếp của Bắc Kinh lên hòn đảo. Giới quan sát cho rằng Liên minh Mỹ-Nhật được xem là đang đóng vai trò nền tảng cho hòa bình và an ninh ở châu Á-Thái Bình Dương. Vậy xung đột eo biển có ý nghĩa như thế nào đối với Liên minh Mỹ-Nhật? Hãy cùng tìm câu trả lời trong bản tin ngày hôm nay của FBNC. Bên cạnh sự hỗ trợ đắc lực từ phía Liên minh Mỹ-Nhật, Đài Loan vẫn đang miệt mài nâng cao năng lực quân sự để phòng vệ trước cuộc xâm lược tiềm tàng từ phía bên kia eo biển. Cụ thể, để tăng cường khả năng do thám và giám sát hàng hải, cơ quan cảnh sát biển của hòn đảo CGA dự định thay thế hệ thống radar ở các quần đảo. Đài Loan đang trở thành mồi lửa châm ngòi cho căng thẳng giữa Liên minh châu Âu, EU và Trung Quốc. Chuyên gia của Trung Quốc cho rằng đây là hành động gây hại cho lợi ích song phương giữa Bắc Kinh và các nước châu Âu. Chưa kể, nó còn có thể dọn đường cho tương lai bất ổn của EU. Bên cạnh Mỹ hay các quốc gia châu Âu, Ấn Độ cũng đang nằm trong cơn bão chỉ trích của Trung Quốc. Một bài báo cáo 76 trang của Viện Nghiên cứu Thinh Tăng ở New Delhi cáo buộc Bắc Kinh âm mưu gây xáo trộn nội bộ Ấn Độ đã khiến Bắc Kinh nóng mặt. Trong khi đó, truyền thông Trung Quốc cảnh cáo Ấn Độ nếu có tư tưởng chống lại Trung Quốc hoặc chiều chuộng Mỹ về vấn đề ở Afghanistan sẽ tự chuốc lấy tương lai bất định. Liên Hợp Quốc hội đàm với Taliban về viện trợ nhân đạo. Ngoại trưởng Israel sắp hội đàm với người đồng cấp Nga. Cảnh tượng gây sốc, khói bao phủ nghẹt thở Amazon vì đốt rừng tràn lan. Tất cả sẽ được cập nhật ngay sau đây trong bản tin quốc tế ngày 7 tháng 9 của FBNC. Nếu không có Đài Loan, Mỹ có thể đánh mất cả khu vực chiến lược Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương. Bà Kelly Craft, cựu đại sứ Mỹ tại Liên Hợp Quốc đã khẳng định chắc chắn như vậy tại diễn đàn đối thoại an ninh Ketagalan năm 2021 diễn ra trực tuyến từ hôm 31 tháng 8. Trong bài phát biểu của mình, cựu đại sứ Craft chỉ trích tờ Thời báo Hoàn Cầu của chính phủ Trung Quốc vì những cố gắng làm lung lạc niềm tin của Đài Bắc dành cho Washington, cũng như ấn phẩm từ Bắc Kinh đã gieo rắc những luận điệu ngờ vực về sự cam kết của Hoa Kỳ đối với hòn đảo tự trị. Thật xấu hổ cho Thời báo Hoàn Cầu khi lấy tình hình ở Afghanistan, lấy mạng sống của những người lính quả cảm để phục vụ cho mục đích truyền thông của mình. Tôi xin cam kết với mọi người rằng Hoàn Cầu đã sai lầm. Tôi cảm thấy rất tự hào khi đã luôn ủng hộ Đài Bắc trong thời gian làm việc dưới nhiệm kỳ Tổng thống Donald Trump. Và với tư cách một người Mỹ, tôi tự hào khi nhìn thấy Tổng thống Joe Biden tiếp tục các chính sách của người tiền nhiệm. Bởi vì nếu Đài Loan thất bại, Mỹ cũng sẽ thất bại, trích lời bà Craft nhấn mạnh. Ngoài ra, cựu đại sứ Mỹ kêu gọi Đài Loan nên trở thành thành viên mở rộng của Liên minh Bộ Tứ Kim Cương, đồng thời có thể tăng cường diễn tập hải quân với Nhật Bản. Bà Craft khuyên Đài Loan củng cố mối quan hệ với các nước Bộ Tứ thông qua các hợp tác song phương và hợp tác ba bên, đồng thời đóng góp vai trò trong tổ chức 5G Clean Network do Mỹ dẫn đầu. Một mạng lưới có vai trò chống lại các mối đe dọa an ninh mạng và vi phạm nhân quyền. Trong nỗ lực kiềm tỏa Trung Quốc, Mỹ mới là chiến binh ngoan cường nhất. Gần đây, đồng minh Nhật của Hoa Kỳ cũng đã hiệp đồng để bảo vệ an ninh ở eo biển Đài Loan trước những màn uy hiếp của Bắc Kinh lên hòn đảo. Giới quan sát cho rằng Liên minh Mỹ-Nhật được xem là đang đóng vai trò nền tảng cho hòa bình và an ninh ở châu Á-Thái Bình Dương. Vậy xung đột xuyên eo biển có ý nghĩa như thế nào đối với Liên minh Mỹ-Nhật? Trong nửa thế kỷ qua, Nhật Bản, Đài Loan chủ yếu xây dựng quan hệ trên lĩnh vực kinh tế và giao lưu nhân dân, chưa đẩy mạnh ngoại giao chính trị và an ninh. Tuy nhiên, khi Đài Loan trở thành mồi lửa khiến căng thẳng Mỹ-Trung leo thang, chính quyền của Thủ tướng Yoshihide Suga ngày càng thể hiện sự ủng hộ của mình đối với hòn đảo. Cùng với đó, trong các cuộc gặp thượng đỉnh giữa các nhà lãnh đạo Mỹ-Nhật, Thủ tướng Suga và Tổng thống Joe Biden đã nhấn mạnh tầm quan trọng của hòa bình và ổn định trên eo biển Đài Loan. Trong các tuyên bố chung, Nhật Bản đã đề cập đến việc duy trì an ninh trên eo biển Đài Loan với EU, Úc, nhóm G7 và nhấn mạnh mối quan tâm này trong sách trắng quốc phòng. Tuy nhiên, giới chuyên gia cho rằng Nhật Bản đang nỗ lực xây dựng quan hệ ngoại giao với Đài Loan một cách tinh tế. Trong đó, duy trì sức mạnh răn đe của Liên minh Hoa Kỳ-Nhật Bản thể hiện cam kết hỗ trợ Mỹ bảo vệ an ninh khu vực. Song song, Tokyo vẫn phải hợp tác trong khuôn khổ của hiến pháp của nước này và tránh đối đầu trực diện với Bắc Kinh một cách không cần thiết để ngăn ngừa xung đột xảy ra. Theo các nhà phân tích, trên thực tế, eo biển Đài Loan đang là bài kiểm tra độ tin cậy cho Liên minh Mỹ-Nhật. Do các hòn đảo cực nam của Nhật Bản gần với Đài Loan và thực tế là Nhật Bản đã và đang duy trì lực lượng quân đội Mỹ ở Okinawa. Như vậy, Mỹ có thể hỗ trợ Đài Loan phòng thủ và cũng là bảo vệ an ninh của Nhật Bản. Bên cạnh đó, Tokyo sẽ phải đối mặt với những quyết định khó khăn về cách các lực lượng Nhật Bản và Mỹ sẽ hợp tác để đáp trả nếu có cuộc xung đột vũ trang xảy ra. Cụ thể, vai trò của Nhật Bản có thể chia ra hai hành động riêng biệt. Một là Nhật Bản sẽ cung cấp hỗ trợ cho quân đội Hoa Kỳ. Thứ hai, lực lượng phòng vệ Nhật Bản cần phải xem xét cách tốt nhất để bảo vệ lãnh thổ Nhật Bản.
Bên cạnh sự hỗ trợ đắc lực từ phía Liên minh Mỹ-Nhật, Đài Loan vẫn đang miệt mài nâng cao năng lực quân sự để phòng vệ trước cuộc xâm lược tiềm tàng từ phía bên kia eo biển. Cụ thể, để tăng cường khả năng do thám và giám sát hàng hải, cơ quan cảnh sát biển của hòn đảo CGA dự định thay thế hệ thống radar ở các đảo phía đông, phía nam, các hòn đảo xa xôi của Đài Loan. Cụ thể, theo kế hoạch, 23 trạm radar ven biển cũ sẽ được thay bằng các trạm mới, bao gồm 5 radar lấp khoảng trống, 2 radar trinh sát 24/24 và 3 phương tiện radar di động với tổng ngân sách là 919,99 triệu Đài tệ, tương đương 33,33 triệu đô la. Dự án sẽ được tiến hành từ năm 2022 đến năm 2024 ở các huyện Đài Đông, Cao Hùng, Bình Đông, các quần đảo Bành Hồ, Mã Tổ, Đông Xà. Việc trùng tu các hệ thống sẽ nâng cao đáng kể khả năng giám sát của các radar ven biển của Đài Loan, bao gồm cả các radar trên đảo Đông Xà, trong lãnh hải của hòn đảo. CGA cũng cho biết họ có kế hoạch xây dựng một trạm radar ven biển trên đảo Đông Trì để giám sát an ninh hàng hải giữa 4 hòn đảo phía nam của quần đảo Bành Hồ. Cơ quan này tiết lộ thêm 5 radar lấp khoảng trống và 6 cảm biến quang điện sẽ được bổ sung vào hệ thống radar của Đài Loan để giải quyết các điểm mù hiện hữu trong giám sát. Ngoài ra, 2 radar mới sẽ được xây dựng ở đảo Bình Đông và Lan Tự, giúp mở rộng phạm vi giám sát của CGA trong khu vực. 3 phương tiện radar di động, bao gồm các thiết bị quang điện, cũng sẽ được triển khai dự phòng ở Hoa Liên và các quần đảo Đông Xà để duy trì khả năng cảnh giới trong hải phận của Đài Loan. Sự trỗi dậy mạnh mẽ của Trung Quốc trong thời gian gần đây khiến các siêu cường khác trên thế giới vô cùng e dè, trong đó có Liên minh châu Âu EU. Mới đây, một số chuyên gia Trung Quốc đã chỉ trích gay gắt việc EU xem Đài Loan là quân cờ mới để chọc tức Trung Quốc và gây tổn hại cho mối quan hệ Trung Quốc-EU. Họ cũng không mấy dễ chịu với việc các nước thành viên thúc giục Liên minh giảm bớt sự phụ thuộc vào Bắc Kinh và thể hiện lập trường cứng rắn hơn với ông lớn châu Á. Nhà lập pháp EU người Đức Reinhard Bütikofer, người đang chịu đòn trừng phạt từ Trung Quốc do vấn đề Tân Cương, đã cảnh báo các nhà lãnh đạo châu Âu về nguy cơ chiến lược chia đẻ trị của Trung Quốc. Ông lập luận rằng Đức và Pháp nên gạt bỏ sự ích kỷ, cùng vạch định hướng đi đúng đắn cho mối quan hệ EU-Trung Quốc và cảnh báo rằng các nước thành viên EU nên có lập trường thống nhất về vấn đề Trung Quốc. EU cũng đã công khai đối đầu với Bắc Kinh trên một số mặt trận, ông cho biết thêm. Trong khi đó, chuyên gia Trung Quốc Quy Hongjiang cho rằng phát biểu của ông Bütikofer phản ánh một số tiếng nói trong EU rằng cần có một mặt trận thống nhất chống lại ảnh hưởng của Trung Quốc, nhưng EU nên hiểu rằng một mặt trận thống nhất không nhất thiết có nghĩa là đối đầu. Ông Quy phân tích, kiểu suy nghĩ này ở châu Âu là do một số yếu tố gây ra. Đầu tiên, đó là sự trả đũa cứng rắn của Trung Quốc trong việc chống lại các lệnh trừng phạt của EU đối với các vấn đề liên quan đến Tân Cương. Và sau đó là căng thẳng leo thang giữa Trung Quốc và Litva về vấn đề Đài Loan. Litva đang tìm kiếm sự hỗ trợ từ EU, do đó một số chính trị gia chống Trung đã tận dụng cơ hội để thổi phồng hơn nữa lý thuyết mối đe dọa Trung Quốc. Các chuyên gia lưu ý rằng quan hệ Trung Quốc-châu Âu trong tương lai sẽ phức tạp và hỗn loạn hơn vì nhiều xung đột đã tồn tại trong một thời gian dài có thể đẩy đến cảnh tức nước vỡ bờ. EU đang trở nên cứng rắn hơn và ít thân thiện hơn đối với Trung Quốc. Ông khuyên lưu ý rằng EU liên tục cáo buộc Trung Quốc sử dụng thương mại như một vũ khí trong các tranh chấp ngoại giao, nhưng EU đã tăng cường kinh doanh và hợp tác đầu tư với Trung Quốc trong thời gian qua. Điều này cho thấy chính Liên minh châu Âu đã sử dụng thương mại như một vũ khí để đối phó với Trung Quốc. Vì chuyên gia cũng nhấn mạnh, để đối phó với những cáo buộc sai trái này, Trung Quốc nên phơi bày sự thật, đánh giá lại quan hệ kinh tế song phương, siết chặt luật pháp để xem xét chặt chẽ hơn các hoạt động đầu tư và kinh doanh của Liên minh châu Âu ở Trung Quốc như cách EU đã làm với Bắc Kinh. Ông cho rằng cần phải cho EU biết ai cần ai nhiều hơn trong mối quan hệ này. EU vốn được lợi hơn nên liên minh này ít nhất phải đàng hoàng, lịch sự và không nên khiêu khích Trung Quốc. Các nước châu Âu đang tăng cường viện trợ vaccine cho Đài Loan khi chiến dịch tiêm chủng ở hòn đảo vẫn còn chậm. Sáng Chủ nhật ngày 5 tháng 9 theo giờ địa phương, Đài Loan đã nhận được 400.000 liều vaccine của Ba Lan. Giới chức nước này khẳng định lô vaccine hỗ trợ là một cử chỉ ý nghĩa, thể hiện tinh thần hợp tác vững chắc và cũng là lời cảm ơn đến Đài Loan khi hòn đảo từng gửi tặng khẩu trang và đồ bảo hộ cho Ba Lan vào năm ngoái. Cộng hòa Séc 30.000 liều, Slovakia cho biết cũng sẽ đóng góp vaccine cho hòn đảo. Ngoài ra, Nhật Bản đã tặng Đài Loan tới 3,4 triệu liều, Mỹ cũng gửi 2,5 triệu liều. Chính quyền Đài Loan bày tỏ sự cảm kích, cho rằng sự viện trợ cho thấy tinh thần hợp tác mạnh mẽ giữa các đối tác, cùng đề cao giá trị dân chủ và tự do. Trung Quốc đã nhiều lần phản đối động thái của các nước châu Âu muốn thắt chặt quan hệ với Đài Loan. Đáp lại, Đảng Dân Chủ Tiến bộ Đài Loan khẳng định các quốc gia châu Âu đã và đang sẽ xúc tiến trao đổi hợp tác với hòn đảo mà không e ngại sức ép từ Bắc Kinh.
Bên cạnh Mỹ hay các quốc gia châu Âu, Ấn Độ cũng đang nằm trong cơn bão chỉ trích của Trung Quốc. Một bài báo cáo 76 trang của Viện Nghiên cứu Think Tank ở Ấn Độ cáo buộc Trung Quốc can thiệp vào nội bộ nước này thông qua việc tài trợ cho các tổ chức truyền thông và giới KOLs đã khiến Bắc Kinh nóng mặt. Cụ thể, các chuyên gia về các vấn đề chiến lược của New Delhi cáo buộc Bắc Kinh đang tìm cách gia tăng số người ủng hộ Trung Quốc ở Ấn Độ bằng cách âm thầm mua chuộc người công tác tại các học viện, tổ chức tư vấn truyền thông, cơ quan thương mại, công ty công nghệ, lĩnh vực điện ảnh và các đảng chính trị ở Ấn Độ nhằm gây bất ổn trong nội bộ của nước này. Trung Quốc sau đó đã cho rằng đây là những buộc tội vô căn cứ và cho rằng các tổ chức và phương tiện truyền thông chính thống của Ấn Độ đều bị kiểm soát bởi tập đoàn nên rất khó để Bắc Kinh tiếp cận các kênh này, chứ chưa nói đến việc gây ảnh hưởng đến dư luận. Bài xã luận trên tờ Thời báo Hoàn Cầu cho rằng Ấn Độ đã bịa đặt để gây ảnh hưởng đến dư luận quốc tế và viện dẫn trước đây, một công ty cổ phần Ấn Độ có trụ sở tại New Delhi đã bị cáo buộc thực hiện chiến dịch thông tin sai lệch kéo dài 15 năm nhằm mục đích củng cố tư tưởng chống lại Pakistan và Trung Quốc trong dân chúng. Nội dung tờ báo cũng cáo buộc một số người trong chính phủ Ấn Độ đã lợi dụng hoặc thậm chí chỉ đạo viện nghiên cứu để bịa ra những lời nói dối chống lại Trung Quốc. Hôm 5 tháng 9, tờ The Times of India đưa tin sau 2 ngày tham vấn, các nhà ngoại giao từ Mỹ và Ấn Độ đã đồng thuận chuyển nhượng quyền lực ở Afghanistan cho Trung Quốc, Pakistan và Taliban, miễn là quốc gia Nam Á sẽ không trở thành chỗ trú ẩn cho các lực lượng khủng bố. Động thái này cho thấy Ấn Độ khá miễn cưỡng khi chấp nhận thay đổi cục diện bàn cờ địa chính trị ở Trung Á sau khi Mỹ rút quân khỏi Afghanistan. Tuy nhiên, tờ Thời báo Hoàn Cầu của Trung Quốc đã bình luận rằng việc chấp nhận thực tế không có nghĩa là Ấn Độ không phải đứng trước sự lựa chọn chiến lược trong việc xây dựng chính sách Afghanistan mới. Tờ báo viện dẫn trong quá khứ, Ấn Độ đã theo chân Mỹ trong việc đầu tư đáng kể vào Afghanistan với mục đích chính là giữ thế cân bằng giữa Trung Quốc và Pakistan. Các báo cáo truyền thông tiết lộ rằng Ấn Độ đã đầu tư khoảng 3 tỷ đô la Mỹ vào các dự án cơ sở hạ tầng và thương mại ở Afghanistan với sự hỗ trợ của chiếc ô an ninh do Mỹ và các đồng minh phương Tây cung cấp. Tuy nhiên, với việc Mỹ rút lui, nhiều người lo ngại về số phận của các dự án này và sức ảnh hưởng của Ấn Độ ở Afghanistan đang ngày một suy yếu. Cơ quan ngôn luận Trung Quốc cho rằng vấn đề lớn nhất của Ấn Độ là mong muốn xây dựng mình như một cường quốc toàn cầu bằng cách đối trọng với Trung Quốc, nhưng điều này chỉ khiến Ấn Độ mất thế chủ động về hội nhập và hợp tác kinh tế khu vực. Nếu Ấn Độ đầu tư vào Afghanistan vì mục đích kinh tế thuần túy, thì nước này sẽ không lo lắng về các khoản đầu tư và ảnh hưởng của mình trong khu vực như hiện tại. Tờ báo cũng nhấn mạnh nếu Ấn Độ có thể chấp nhận hợp tác khu vực từ góc độ kinh tế không phải địa chính trị, thì tương lai của nước này trong khu vực sẽ không bất định. Ấn Độ có thể tham gia vào quá trình tái thiết và duy trì các dự án đầu tư hiện có ở Afghanistan. New Delhi và Bắc Kinh sẽ chia sẻ lợi ích chung ở Kabul, nơi có nhiều cơ hội hợp tác. Nếu Ấn Độ thiết kế các chính sách khu vực của mình đơn giản trên cơ sở chống lại Trung Quốc hoặc chiêu chuộng Mỹ, các chính sách này chắc chắn sẽ thất bại. Đây là bài học mà Ấn Độ nên học từ sai lầm ở Afghanistan và không nên lặp lại vết xe đổ, trích Thời báo Hoàn Cầu. Mặc dù hòa bình có thể sắp lập lại, nhưng Afghanistan vẫn đang rơi vào khủng hoảng chất chồng. Phát ngôn viên của Taliban, Suhail Shaheen cho biết, các quan chức cấp cao của lực lượng này đã hội đàm với Phó Tổng thư ký Liên Hợp Quốc về các vấn đề nhân đạo tại Kabul vào hôm 5 tháng 9. Cụ thể, người đứng đầu văn phòng chính trị của Taliban, Mullah Abu Ghani Barada và các quan chức khác đã gặp Phó Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Martin Griffiths trong bối cảnh Afghanistan đang đối mặt với một cuộc khủng hoảng nhân đạo có thể xảy ra do hạn hán nghiêm trọng và nền kinh tế sụp đổ. Phái đoàn Liên Hợp Quốc hứa sẽ tiếp tục hỗ trợ nhân đạo cho người dân Afghanistan, đồng thời cho biết sẽ kêu gọi hỗ trợ thêm cho Afghanistan trong các hội nghị viện trợ sắp tới, ông Shaheen viết trên Twitter. Ông tiết lộ, Taliban đã đảm bảo với phái đoàn Liên Hợp Quốc về sự hợp tác và cung cấp các phương tiện cần thiết để tạo điều kiện thuận lợi cho các hoạt động viện trợ. Liên Hợp Quốc dự kiến sẽ triệu tập một hội nghị viện trợ quốc tế tại Geneva vào ngày 13 tháng 9 tới nhằm nỗ lực ngăn chặn điều mà Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres gọi là một thảm họa nhân đạo cận kề. Afghanistan, một trong những quốc gia nghèo nhất thế giới, đã rơi vào khủng hoảng do bị cắt hàng tỷ đô la viện trợ nước ngoài sau khi chính phủ do phương Tây hậu thuẫn sụp đổ và Taliban lên nắm quyền. Liên quan vụ đảo chính ở Juni thuộc Tây Phi, các tổ chức quốc tế, bao gồm Liên Hợp Quốc đã lên tiếng chỉ trích. Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres viết trên Twitter rằng bản thân tôi theo dõi rất sát tình hình ở Juni, tôi mạnh mẽ lên án bất kỳ việc chiếm quyền nào bằng vũ lực, súng đạn và hãy thả tự do cho Tổng thống Alpha Conde ngay lập tức. Ông Josep Borrell, đại diện cấp cao của Liên minh châu Âu về an ninh và đối ngoại, cũng đã chỉ trích đảo chính, kêu gọi nhóm vũ trang hãy phóng thích Tổng thống. Trong một tuyên bố, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Mỹ Ned Price cũng lên án tương tự
và đề nghị các bên hãy tránh bạo lực tiếp diễn, cố gắng thúc đẩy đối thoại. Vào hôm Chủ nhật ngày 5 tháng 9, hàng loạt binh sĩ thực hiện đảo chính ở thủ đô Conakry đã phát biểu ngắn gọn trên đài truyền hình quốc gia rằng họ đã giải thể chính phủ và cơ quan lập pháp. Biên giới trên bộ và trên không của Guinea bị phong tỏa. Một video khác trên mạng xã hội cho thấy Tổng thống Alpha Condé bị lính vũ trang vây quanh. Trước đó, đấu súng ác liệt đã diễn ra tại dinh Tổng thống vào sáng Chủ nhật. Một nguồn tin quân đội cho biết tuyến đường duy nhất dẫn tới dinh Tổng thống đã bị phong tỏa. Hiện giờ, vẫn chưa rõ Tổng thống Condé đang ở đâu, dù quân đội khẳng định tình trạng của ông vẫn ổn định, không bị tổn hại. Hồi tháng 10, ông Condé thay đổi hiến pháp để giúp mình tiếp tục nhiệm kỳ thứ 3, bất chấp làn sóng biểu tình phản đối. Chính phủ Guinea mấy tuần gần đây đã tăng mạnh nhiều loại thuế để bổ sung kho bạc nhà nước, giá xăng dầu tăng tới 20%, khiến người dân vô cùng tức giận. Guinea đã chứng kiến sự tăng trưởng kinh tế bền vững trong suốt thập kỷ nắm quyền của ông Condé. Nguyên nhân là nhờ khai thác trữ lượng lớn quặng sắt, vàng và kim cương. Thế nhưng, đa số người dân vẫn bị cái nghèo cùng cực đeo bám. Hôm 5 tháng 9, Bộ Ngoại giao Israel cho biết Ngoại trưởng Yair Lapid của nước này sẽ có chuyến công du chính thức một ngày đến Moscow để hội đàm với người đồng cấp Nga Sergei Lavrov. Dự kiến, ông Lapid sẽ khởi hành vào ngày 8 tháng 9 tới. Thông báo trên được đưa ra 2 ngày sau khi một tên lửa đất đối không do Nga sản xuất được phóng từ lãnh thổ Syria về phía không phận của Israel. Theo thông cáo của quân đội Israel, tên lửa đã phát nổ trên biển Địa Trung Hải, ngoài khơi Tel Aviv. Được biết, Nga và Israel đã kiểm soát các hoạt động của mình ở Syria để tránh đụng độ. Các lực lượng Nga chiến đấu cùng với quân đội của Tổng thống Syria Bashar al-Assad, trong khi lực lượng không quân Israel đã thực hiện nhiều cuộc không kích nhằm vào các cứ điểm của Iran và các đoàn xe chở vũ khí tới Hezbollah, một nhóm vũ trang và đảng chính trị ở Liban được Iran hậu thuẫn. Nhiều người dân thủ đô Manila, Philippines vào hôm qua đã bày tỏ háo hức khi chính phủ thông báo nới lỏng các biện pháp chống Covid-19. Theo đó, từ thứ Tư ngày 8 tháng 9, nhiều quy định chống dịch ở đại thủ đô Manila sẽ được dỡ bỏ. Chính phủ cũng sẽ sớm thông báo về kế hoạch chỉ cách ly một số khu vực nhỏ để vừa chống dịch vừa phục hồi nền kinh tế, theo phát ngôn viên Tổng thống Harry Roque mới đây cho biết. Với quy định mới, các nhà hàng và địa điểm tôn giáo sẽ được mở cửa, dù chỉ tiếp nhận số người không quá 10% sức chứa. Kevin Libantan, chủ một quán ăn nhỏ, bày tỏ ủng hộ việc nới lỏng phong tỏa. Hiện giờ chúng tôi đang phong tỏa hoàn toàn và các hộ kinh doanh nhỏ như tôi không thể mở cửa làm ăn gì cả, trích lời Kevin nói. Quyết định dỡ bỏ phong tỏa được Philippines đưa ra mặc dù ca nhiễm mới đang gia tăng cao kỷ lục. Số F0 trong 30 ngày qua đã chiếm tới 21% tổng ca nhiễm kể từ khi bùng phát dịch. Hôm thứ Hai, nước này vừa ghi nhận thêm tới 22.400 ca nhiễm mới, mức cao nhất từ trước đến nay. Hiện Philippines là vùng dịch lớn thứ hai Đông Nam Á với 2,1 triệu ca nhiễm và hơn 34.000 ca tử vong. Thành phố Sydney, tâm dịch lớn nhất nước Úc, dự kiến sẽ đạt đỉnh dịch vào tuần tới theo mô hình dự báo của chính phủ. Thủ hiến bang New South Wales, bà Gladys Berejiklian, hôm qua ngày 6 tháng 9 cảnh báo số ca nhiễm tăng cao trong những ngày tới sẽ gây áp lực nặng nề cho hệ thống y tế, đặc biệt là khoa chăm sóc tích cực ICU. Bà nhấn mạnh các con số quan trọng nhất mà chúng ta phải chú ý là số giường trống trong phòng ICU. Chúng ta hiện có 1.550 giường chăm sóc đặc biệt với máy thở cho các bệnh nhân COVID-19, nhưng hy vọng là sẽ không cần phải dùng tới. Hiện bang New South Wales có hơn 1.000 bệnh nhân điều trị, gồm khoảng 180 người được điều trị tích cực. Dữ liệu nói trên chưa đến mức báo động, nhưng dự kiến ca nhiễm ở vùng nguy cơ cao của Sydney có thể lên tới 2.000 người mỗi ngày cho tới giữa tháng 10. Bất chấp những đợt bùng phát dịch gần đây, số ca nhiễm của Úc vẫn giữ ở mức tương đối thấp, khoảng hơn 63.000 ca nhiễm, gồm hơn 1.000 người tử vong. Trong nỗ lực đẩy mạnh tiêm chủng, Úc vừa tham gia cơ chế trao đổi vaccine với Anh và Singapore, qua đó đảm bảo được 4,5 triệu liều vaccine của Pfizer-BioNTech, giúp nguồn cung của Úc tăng gấp đôi trong tháng 9 này. Chính phủ Úc khẳng định sẽ bắt đầu nới lỏng các hạn chế, bao gồm mở cửa biên giới giữa các bang, một khi tỷ lệ tiêm chủng đạt 70-80% đối với người trên 16 tuổi. Liên quan đại nạn cháy rừng Amazon, hình ảnh trên cao vào hôm 4 tháng 9 cho thấy một khu vực sâu trong rừng mưa lớn nhất thế giới đang bị bao phủ bởi màn khói dày đặc. Những tán rừng trơ trọi với cây cối cháy đen như que diêm đang ngày càng mở rộng diện tích tới mức đáng báo động. Một số nhân chứng cho biết hành vi đốt rừng làm nông nghiệp đang tiếp diễn không kiểm soát ở vùng Abil thuộc bang Amazonas. Ngoài ra, ảnh vệ tinh cho thấy có 28.000 đám lửa bùng lên trong rừng Amazon vào tháng 8, giảm nhẹ 4% so với mức kỷ lục năm ngoái. Tổng thống Jair Bolsonaro đã bị chỉ trích mạnh mẽ vì ủng hộ đốt rừng phục vụ kinh tế, đồng thời còn mạnh tay kìm hãm các nỗ lực bảo vệ môi trường. Cụ thể, Tổng thống cực hữu đã tước đoạt nhiều quyền lợi của người bản địa, vốn là những người coi sóc và bảo vệ rừng.
Amazon là rừng mưa lớn nhất thế giới, được xem như tuyến phòng thủ quan trọng của nhân loại trong cuộc chiến chống biến đổi khí hậu vì khu rừng hấp thụ một lượng khổng lồ khí CO2. Các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất UAE dự kiến sẽ đưa ra 50 sáng kiến kinh tế mới để tăng khả năng cạnh tranh quốc gia, thu hút 550 tỷ dirham, tương đương 150 tỷ đô la Mỹ đầu tư trực tiếp nước ngoài trong vòng 9 năm tới, theo các quan chức chính phủ cho biết vào hôm 5 tháng 9. Một phần dự án cũng vừa được tiết lộ, bao gồm đầu tư công nghệ và mở ra nhiều loại thị thực mới để thu hút lao động nước ngoài tay nghề cao. Được biết, các quốc gia vùng vịnh như UAE đang tìm cách đa dạng hóa nền kinh tế nhằm giảm phụ thuộc vào dầu mỏ. Nền kinh tế UAE vốn đã đình trệ trong vài năm gần đây do giá dầu giảm, và từ khi Covid-19 bùng phát, kinh tế quốc gia này còn gặp áp lực lớn hơn do sự sa sút trong các mảng du lịch và kinh doanh. Trước tình hình đó, UAE đã tiến hành hàng loạt biện pháp để thu hút đầu tư và nguồn nhân lực nước ngoài, không chỉ nhằm vực dậy nền kinh tế một cách nhanh chóng, mà còn để cố gắng vượt lên đối thủ Ả Rập Saudi để trở thành trung tâm tài chính thương mại hàng đầu khu vực. Theo đó, sắp tới UAE sẽ giới thiệu 2 loại thị thực mới, một loại dành cho người làm việc tự do, loại kia dành cho doanh nhân và lao động tay nghề cao. Trước nay, người nước ngoài ở UAE thường được cấp thị thực ngắn hạn, được chủ lao động bảo lãnh. Tuy nhiên, loại thị thực xanh mới sẽ giúp cho lao động tay nghề cao cảm thấy thoải mái hơn. Họ có thể bảo lãnh thành viên trong gia đình và cũng được cho phép dành thời gian tìm công việc mới sau khi kết thúc một hợp đồng lao động. Năm ngoái, UAE còn giới thiệu thị thực vàng cung cấp quyền cư trú lên tới 10 năm, một chính sách mà Dubai cho rằng có thể giúp nền kinh tế đất nước tăng trưởng 1%. Thông tin vừa rồi đã khép lại bản tin quốc tế hôm nay. Cảm ơn quý khán giả đã theo dõi. FBNC sẽ tiếp tục cập nhật những thông tin mới và nóng nhất xoay quanh các diễn biến xảy ra trên toàn cầu. Hãy theo dõi FBNC ngày hôm nay để luôn đồng hành cùng chúng tôi trong các bản tin tiếp theo. Xin chào và hẹn gặp lại.